Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình xin gửi tới các bạn một cái clip so sánh nhanh giữa hai cái sản phẩm đang rất hot hiện nay. Đó là Astrolac FT02S và Hikalight HK04 các bạn. Đây là Astrolac FT02S này, còn đây là HK04. Cả hai phiên bản mình so sánh ngày hôm nay đều sử dụng nét XHP 50.2. Đầu tiên nói về giá bán, HK04 đang được bán với giá 50 đô và Astrolac FT02S thì đang được bán với giá 42 đô cho cái phiên bản sử dụng nét XHP 50.2. Nếu như các bạn lựa chọn cái phiên bản nét là SST40 thì giá bán của hai chiếc đèn pin này nó sẽ rẻ hơn đâu đó khoảng từ 8 tới 10 đô nữa. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về cái độ sáng. Cả hai chiếc đèn của chúng ta đều sử dụng 4 nét XHP 50.2. Bởi vậy thì cái độ sáng của nó sẽ chênh nhau không nhiều. HK04 cho cái độ sáng lên tới 13.000 lumen, còn FT02S cho cái độ sáng lên tới 11.000 lumen. Về cái khoảng cách chiếu thì các bạn có thể thấy này, cái chóa của FT02S thì nó sâu hơn một chút so với lại HK04. Và cái kích thước đầu đèn của hai sản phẩm thì nó tương đồng nhau. Bạn thấy không? Nó không có sự chênh lệch về cái kích thước đầu đèn. HK04 thì nó chỉ nhỉnh hơn một chút xíu này thôi các bạn. Bởi vậy thì cái khoảng cách chiếu nó cũng tương đương nhau, không có sự chênh lệch quá nhiều ở cái pin sáng cũng như là cái khoảng cách chiếu xa. Đây là hình ảnh hai chiếc đèn khi đặt cạnh nhau các bạn. Mình sẽ để xuống bàn cho các bạn thấy này. Đó, FT02S thì nó dài hơn một khoảng bấy nhiêu các bạn. FT02S nó dài hơn là do cái chóa đèn nó sâu hơn. Về kích thước thì HK04 sử dụng 3 pin, bởi vậy các bạn có thể thấy này, cái hình dáng của nó to hơn khá là nhiều so với lại FT02S. Bởi vậy thì cái khối lượng của nó cũng nặng hơn, 370g trên HK04 so với 275g ở trên FT02S. Cái khối lượng chênh nhau 100g cho cái thân đèn thì thực sự nó cũng không có gì quá là nhiều các bạn. Tuy vậy thì với việc sử dụng 3 pin này, cái khối lượng của mỗi viên pin nó sẽ rơi vào đâu đó khoảng 50g. Bởi vậy thì tổng cái khối lượng của HK04 nó sẽ rơi vào khoảng 600g các bạn. 600g là một cái khối lượng rất là lớn nếu như các bạn có thể đi cắm trại này. Chúng ta sẽ sử dụng đèn ở trên tay trong cái thời gian liên tục khoảng cỡ tầm 1 tiếng tới 2 tiếng thì thực sự cái 600g nó là một vấn đề rất là lớn. Lúc đó thì FT02S sẽ là một lựa chọn tốt hơn, bởi vì đèn thì sẽ có một cái độ sáng tương đương nhau các bạn. Thời gian sử dụng thì các bạn có thể đút thêm 2-3 viên pin ở trong túi, nó sẽ không thành cái vấn đề. Còn cái nhiệt độ thì lát nữa ở phần cuối clip mình sẽ có một cái bài test nhanh nhiệt độ giữa hai cái sản phẩm này. Tiếp theo ở cái phần thiết kế này, các bạn có thể thấy này, có một cái điểm trừ rất là lớn ở trên HK04, chính là cái lắp sạc này các bạn. Cái lắp sạc ở trên HK04 thì làm không được đẹp các bạn. Nếu như mà không nói là nó rất là xấu, bạn thấy không? Cái lắp che cổng sạc ở trên FT02S làm rất là đẹp, nó phẳng với cái thân đèn các bạn. Và còn một điểm nữa ở trên cái lắp che cổng sạc của HK04 này, mình sẽ thị phạm luôn cho bạn coi nha. Cái điểm này các bạn cần chú ý nếu như các bạn sử dụng HK04 ở trong các cái môi trường mà nó ẩm ướt này, hoặc là mưa nhiều như các bạn hay đi rừng chẳng hạn, thì HK04 có lẽ là không phải là lựa chọn dành cho các bạn. Bạn thấy không? Khi mình lắp pin vào này, đó, khi chúng ta lắp pin vào thì cái lắp che cổng sạc ở trên HK04 nó sẽ tự bung ra nha các bạn. Các bạn có ấn lại như thế này thì trong cái quá trình sử dụng đó đèn nó nóng lên, không khí ở bên trong đèn nó giãn nở thì cái lắp che cổng sạc này nó vẫn bung ra các bạn. Và cái lắp che cổng sạc ở các cái đèn giá rẻ đó thì nó sẽ không có chống nước từ bên trong cổng sạc. Bởi vậy nếu như các bạn sử dụng trong cái môi trường ẩm ướt, có nhiều nước hoặc là thường sử dụng dưới cái trời mưa thì các bạn không nên lựa chọn HK04 nha. Nước nó sẽ làm hỏng cái đèn của các bạn. Tiếp theo chúng ta sẽ nói tới cái UI của đèn. Cả hai chiếc đèn của chúng ta thì đều sử dụng cái firmware Enduring các bạn. Tuy vậy thì FT02S sử dụng cái firmware nó mới hơn, chúng ta có thể dễ dàng reset đèn. Để reset đèn đó thì các bạn có thể xoáy lỏng đèn ra này. Các bạn giữ chặt cái nút này này, sau đó chúng ta lắp pin vào. Đó, các bạn xoáy chặt nó lại thì đèn nó sẽ chớp chớp này này, chớp sau một hồi thì đèn đã được reset, các bạn bỏ tay ra vậy là được. Cái tính năng reset là một cái tính năng cực kỳ hữu ích ở các cái sản phẩm mà sử dụng cái firmware Enduring các bạn. Với cái UI cực kỳ thông minh này thì các bạn có rất là nhiều tùy chọn như cài đặt nhiệt độ này, cài đặt mức sáng này. Đó, rất là nhiều các bạn. Nếu như chiếc đèn của chúng ta không có tính năng reset, trong cái trường hợp mà các bạn cài đặt nhầm một cái chế độ nào đó thì rất là khó để chúng ta có thể biết được. Bởi vậy đó là một cái tính năng mình nghĩ không thể thiếu ở trên các đèn sử dụng firmware Enduring. Đây là một cái điểm trừ rất lớn ở trên HK04. Điểm tiếp theo các bạn có thể thấy là cái nút bấm ở trên FT02S thì cái đèn cảnh báo nó rất là sáng các bạn ạ. Sáng hơn rất là nhiều so với cái đèn cảnh báo ở trên HK04. Bởi vậy chúng ta sẽ dễ dàng tìm thấy FT02S ở trong đêm các bạn. Còn đây là tổng quan cái thiết kế của hai sản phẩm các bạn ạ.
Mỗi thiết kế thì nó sẽ phù hợp với một cái gu thẩm mỹ nhất định của các bạn. Bây giờ mình sẽ mở bên trong cho bạn coi nha. Đây là bên trong của FT02S các bạn ạ. FT02S thì được trang bị các cái cổng pin out này. Các cái cổng pin out này nó sẽ giúp chúng ta có thể nâng cấp đèn ở trong tương lai. Thực ra thì cái việc nâng cấp firmware thì nó cũng rất là ít khi xảy ra. Tuy vậy thì có vẫn còn hơn không, đúng không ạ? Còn đây là bên trong đầu đèn của HK04 các bạn. Với một cái firmware cũ, chúng ta lại không có cái cổng pin out thì thực sự nó là một cái điểm thiệt thòi lớn ở trên HK04. Vừa rồi là những cái chia sẻ nhanh của mình về sự khác biệt giữa hai cái sản phẩm FT02S và HK04. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi tới cái phần so sánh về nhiệt độ giữa hai cái sản phẩm này, để coi cái sản phẩm nào nó sẽ phù hợp hơn với cái công việc của các bạn nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành so sánh nhiệt độ giữa HK04 và Astrolac FT02S nha các bạn. Đầu tiên mình sẽ bật max jumping ở trên HK04 trước để mình đo thử cái độ sáng xem nó đạt bao nhiêu. Ở đây mình có một cái phần mềm đo lúc ở đây rồi. Mình sẽ bật max jumping này. Giá trị lúc đo được ở trên HK04 nó rơi vào khoảng 400 lúc nha các bạn. Bây giờ mình sẽ thử ở trên FT02S. FT02S thì cái giá trị lúc đo được nó cao hơn một chút các bạn. Mình sẽ tính cho hai sản phẩm nó bằng nhau nha. Rồi bây giờ mình sẽ cùng bật hai sản phẩm này lên này. Cái nhiệt độ phòng của mình lúc này nó đang là 15 độ C các bạn. Mình sẽ bắt đầu tiến hành bật, để lui ra chút để lát nữa mình đo cho nó dễ này. Giá trị lúc đo được của hai sản phẩm đấy các bạn. Cái phần nóng nhất ở trên FT02S mình đang tìm thử xem là 30 độ các bạn. 24, 26, 31 độ ở chỗ này. Cái điểm này là cái điểm nóng nhất ở trên HK04 nha các bạn, 31 độ. 33 độ là điểm này. Các bạn thấy không? HK04 này, sau một lúc thì bắt đầu cái cổng sạc này các bạn, cái nắp che cổng sạc này nó bị bung ra này. Đó. Có thể ở đây các bạn không nhìn rõ, nhưng vừa rồi các bạn nghe thấy một tiếng bụp nhỏ đó. Cái nắp che cổng sạc nó bung ra các bạn. Đây là một cái điểm trừ rất lớn ở trên HK04. Đây là các bạn này, nó bung này, các bạn nhìn thấy không? Đó. HK04 thì mình thấy cái thiết kế của nó cũng rất là đẹp các bạn. Mỗi tội đáng tiếc là cái nắp che cổng sạc này khi chúng ta sử dụng ở cái nhiệt độ cao đấy thì bắt đầu nó sẽ bung ra. Cái thân đèn của HK04 là đang là 28 độ. Đây là 32 độ các bạn. 33 độ, nhiệt độ giữa cái ống thân ở dưới này các bạn và cái phần trên này này. Đó. Nó chênh nhau không quá nhiều nha các bạn. Chênh nhau không quá nhiều giữa phần trên và phần dưới. Chứng tỏ là cái khả năng tản nhiệt ra cả cái thân đèn của FT02S rất là tốt các bạn. 45 độ ở đây rồi. 41 độ. Rất là ok đấy các bạn ạ. Mình cũng test được một lúc rồi. Bây giờ mình sẽ bỏ cái quả pin ra. Mình sẽ tiến hành đo thử cái điện áp của hai quả pin nha các bạn, để coi cái sản phẩm của chúng ta cái nào nó hết pin nhiều hơn. Rồi bây giờ mình sẽ tắt đi. Sẽ tiến hành đo cái điện áp ở trên quả pin thử coi nha các bạn. Các bạn chờ một lát để mình xem cái đồng hồ của mình ở đâu. Mình đã tìm thấy cái đồng hồ rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ bỏ pin ra nhé. Đây là pin ở trên HK04 này. Sẽ đo thử từng quả một. 3.9V, 4V các bạn. 3.96, 3.942. Nói chung là cái khả năng cân bằng giữa các cái cell pin ở trên HK04 cũng tương đối tốt các bạn. Nó không có sự chênh lệch quá nhiều. Còn đây là pin ở trên FT02S này. 3.99V các bạn. Cái điện áp nó hao hụt ở trên các cái sản phẩm này nói chung là rất là ok các bạn, rất là tương đồng.
Bởi vậy thì các bạn không hề lo lắng cái thời gian sử dụng giữa FT02S và HK04 nha. Mình cảm giác là với cái viên pin này thì rõ ràng là cái dung lượng nó chỉ là 5500 mAh đây. Và ba quả pin này thì có cái dung lượng nó sẽ hơn cái pin này. Nhưng mà các bạn thấy đó, cái độ sáng nó ngang nhau này. Cái dung lượng pin thì HK04 nhỉnh hơn. Bởi vậy thì chúng ta có thể kết luận rằng cái sản phẩm HK04 nó sẽ hao điện hơn một chút nha các bạn. Đó, có thể nó sẽ không tối ưu bằng FT02S. Cái này là mình dự đoán thôi nha các bạn. Mình cũng chưa chắc chắn lắm, vì là nếu mà để kết luận cái này thì chúng ta sẽ cần nhiều cái bài test chi tiết hơn. Thì nếu như mà các bạn có điều kiện thì các bạn có thể thực hiện thử cái bài test này nhá, để coi cái sản phẩm nào nó sẽ mất nhiều pin hơn. Còn bây giờ chúng ta sẽ đi tới cái phần test ánh sáng, cái bài test cuối cùng. Đây là HK04 này, sử dụng cái phiên bản XHP 50.2 này. Mình sẽ so sánh tiếp với lại FT02S phiên bản XHP 50.2 nha. Turbo này. FT02 đây, turbo này. Đó. FT02S phiên bản XHP 50.2 và HK04 phiên bản XHP 50.2. Hai cái chùm tia này các bạn. HK04, FT02S. Cuối con đường các bạn thấy không? Đó. FT02S này. Đây là có một cái xe máy đang đi này, các bạn thấy cái ánh đèn xe máy không? Đèn pin nó sáng như thế này mà đúng không? Cái đèn xe máy vừa rồi các bạn thấy đó. Nó tối hơn rất là nhiều. Bên tay phải là HK04, bên tay trái là FT02S phiên bản SST40. (13K lumen VS với lại 11K lumen. Các bạn thích cái đèn nào hơn thì các bạn cứ để lại bình luận bên dưới nha. Nếu như các bạn muốn so sánh các cái sản phẩm đèn pin với nhau thì cũng vui lòng để lại cái bình luận. Mình sẽ sắp xếp thời gian mình sẽ làm những cái clip đó. Rồi, cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua clip này các bạn có thể lựa chọn được cái sản phẩm nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.